Okay, welcome to physics time. IMAT Physics. Okay, so we are working on like IMAT book 2022, and it's about physics part now. We have 75 questions in this IMAT book, and it's gonna take like probably a few lessons to finish. Okay, mà chúng ta sẽ học về IMAT mà theo cái cuốn sách mà 2022 á. Và cái phần này trong sách thì bao gồm là cỡ khoảng 75 câu hỏi. Okay, and we are working on it, okay? Let's go to physics questions 501, okay? Câu 501 nè. Which of following statements are false? Okay, just read it first. Are you there now? Okay, which of following statements are false? A. Electromagnetic waves causes things to heat up. Những cái sóng mà điện từ electromagnetic, sóng điện từ gây cho mọi thứ nó làm nóng lên. Is it true or false? True, very good. X-ray, B, X-ray and gamma rays can knock electron out of their orbits. Tia X và tia gamma có thể nó đẩy electron ra khỏi cái quỹ đạo của nó. You don't know exactly, right? Okay. C. Loud sounds can make objects vibrate. Những âm thanh mà nó ồn ào có thể làm cho những vật thể nó chuyển động, vibrate giống như vibrates like this. Is it true or false? Yes, true. Number D. Wave power can be used to generate electricity. Năng lượng sóng có thể được sử dụng để tạo ra điện. It's true because remember, this is a part of alternative energy. Nó là một phần của cái gọi là alternative energy. Một phần của cái gọi là năng lượng thay thế. You know, we have solar energy. Solar energy, năng lượng mặt trời. We have wave energy, năng lượng sóng. We have wind energy, năng lượng gió. We have nuclear energy, năng lượng hạt nhân. So of course, you can use wave power to create electricity. Tức là nói chung á, là cái wind nè, cái wave nè và cái water, cái hydroelectric, cái thủy điện á, cái sóng và cái gì ta, cái gió, nó đều hoạt động theo cái kiểu mà giống như là nó đánh vô cái turbine, cái turbine á, để nó chuyển động. Xong rồi theo hiện tượng cảm ứng điện từ trong cái cuộn dây nó sẽ tạo ra dòng điện, nhớ không? Nó đánh vô cái cánh quạt thì cái cánh quạt nó quay, cái turbine cũng sẽ quay luôn, và bên trong turbine nó có cái cuộn dây, có cái nam châm, nhớ không? Và sẽ tạo ra hiện tượng cảm ứng điện từ và có điện. Okay, so I was explaining that all three wind power. So basically, wind power, wave power, and also hydroelectric energy, all of them work by rotating the turbine and create electricity due to induction, cảm ứng điện từ. Tất cả mấy này đều hoạt động dựa vào cái cách mà nó vận chuyển, nó chuyển cái cánh quạt, hoặc là nó làm chuyển động cái turbine, cái turbine, nó tạo ra điện dựa vào hiện tượng cảm ứng. Okay, due to induction. So of course, D is correct. Câu D cũng sẽ đúng theo. E. The amplitude of the wave determines its mass. Amplitude. So we have the word amplitude. Biên độ
biên độ tức là độ lớn của cái wave á, độ lớn của một cái sóng nó xác định được cái khối lượng của nó. Sóng. No, this is false. Exactly. Alright. At the end of the book you can find the answer, right? Cuối sách nó có câu trả lời. You can check it out. But you can see that he is wrong, right? Tại vì wave thì làm gì nói được cái khối lượng đâu. Because it's wave, we don't talk about its mass, of course. Cái amplitude, cái độ lớn của một cái sóng đó, nó xác định cái gì? Cường độ của nó. No, not really, right? Cái tần số của nó mới xác định ra được là cái độ mạnh yếu. Tại vì E bằng HF. Nhưng mà cái độ lớn của cái sóng nó xác định cái gì? Cái amplitude nó xác định cái gì? Cường độ. Okay, so basically I was talking about like amplitude of wave determines its intensity. Intensity, cường độ, intensity. Okay, intensity, not its mass. So, okay, so the answer is E, right? Okay, now let's move on to question 502. Okay, câu 502 nè. A spacecraft is analyzing a newly discovered exoplanet. You know exo? Exo means outside. Exoplanet is a planet that is outside our solar system. Cái hành tinh mà nằm ngoài hệ mặt trời chúng ta gọi là exoplanet. Exo means outside. Exoplanets are outside of our solar system. Okay. Nằm ngoài hệ mặt trời thì nó nằm là hành tinh vòng ngoài, hành tinh ngoài hệ mặt trời, exoplanets. So, a spacecraft is analyzing a newly discovered exoplanet. Một cái phi thuyền nó đang phân tích một cái hành tinh ngoài mặt trời vừa mới được phát hiện. A rock of unknown mass falls on the planet from the height of 30 meters. Một cái hòn đá không biết khối lượng nó rơi lên trên cái hành tinh đó từ một cái độ cao là 30 mét. Given that G is 5.4 meter per second square on a planet, calculate the speed of the rock when it hits the ground and the time it took to fall. Bây giờ cho trước nha, G bằng 9,8 là G bằng 5.4 mét trên giây bình trên hành tinh đó. Thì phải tính cái tốc độ của cái hòn đá khi mà nó rớt xuống trúng cái mặt đất và thời gian nó tốn để mà nó rơi xuống. Okay, so you have 5 options here. Có 5 đáp án á. So what formula do you use? Dùng cái formula nào đây? They ask for speed V and T, right? Quãng đường nó sẽ là cái 30 mét á. So basically the displacement is 30 meters. So for this one, displacement H equal to ut plus half gt square, right? But because the rock falls from a height of 30 meters, so u0 is equal to 0. Tại vì nó rơi từ cái khoảng cách đó, cho nên là vận tốc ban đầu bằng 0. It falls from that height, so of course the initial velocity, we call this one initial velocity. Vận tốc ban đầu, initial velocity is 0. And we know that this one is 30 meters, 30 mét now. This is 30 meter. And then this one is 0.5. G is how much? 5.4. So you have to find t squared now.
So this one becomes 60. 60 divided by 5.4 equal to t squared. So t, you know that this one would be 1.1 something, right? Equal to t squared. So it means that t must be somewhere about 1 second, right? Isn't it? Or maybe I make a mistake, maybe 1/2, then go up 60, divided by 5.4. Moment, I think there's something wrong here. Có cái gì sai sai. There's something. Tại sao không câu trả lời nào có tham được gần 1 đó? A moment. Because this one's 0 already. Mất luôn này, sẽ mất luôn, this one disappear. So height is 30 meter. G is 5.4 meter square. Half. Then t square. This one become một nữa này. So up here is 60 divided by 5.4 is t square. A moment, this is about 11 mới đúng nha. This is about like, 12, about 12, 11. So you know t is about 3 point something, right? 3 chấm mấy á. Is about 3 point something. But the answer, you have like 4 answers with the same here. So it means you have to calculate the speed. Tức là mình sẽ phải đoán cái speed của nó. So v will be equal to v0. Mình không thể dùng cái nào cái công thức mà nó dính t được nha. Tại vì cái t mình không biết rõ ràng bao nhiêu. Cho nên phải dùng công thức còn lại. We have to use the other one. V square equal to u square plus 2as. Right? Phải dùng công thức này mới tính được, tại vì cái t mình không muốn đụng đến nó. We don't want to touch t because we don't know exactly what t is, so you have to use another one. This was 0. So v will be equal to square root of this one. G is 5.4. H is 30. So is 10.8. Nhưng mà you are not allowed to use calculator, remember. Không được cho xài máy tính đâu nha. So 10.8 times 3 is 4 nhớ 2 sẽ 32. It's gonna be 24, 30, 32.4 times 10 is gonna be square root of this one. Căn của 324. And you know how much is this one then? Look at the answer. Giờ nếu mà 12 bình phương là 144 right? 12 square is 144. 18 square is how much? Let's try 18 square. 18 times 18. You have 64, 6, and then 14, and then 18, and then you plus them together. You should get 3, 2, 4, right? So the answer is 18, isn't it? Thiệt luôn, có khả năng toán là cái này rất là nhanh. If you have good math skill, you will know that this one is 18. So the answer is either A or B. Cái câu trả lời sẽ là một trong hai cái A và B thôi. So which one then? Sorry? Yes. If we... But then you remember this question you have only 1 minute. Nhớ là toán và lý mình sẽ dùng rất là nhiều thời gian cho mấy câu đó. We have to spend a lot of time for math and physics, so these things are a pain. So either A or B. Yes. But look at this one. You know between 16 and 9,
This one 11 is nearer to the 9, right? Giữa số 16 và số 11, số 9 thì cái số này nó sẽ là gần với số 9 hơn. Yeah, but it doesn't help much. I think it's 3.3. I think it's 3.3, right? T is 3.3. Nghĩ là cái T bằng 3.3 nó ổn hơn á. Tại vì nó rất là gần với lại cái số này. Này cách này 2 đơn vị, cách này 5 đơn vị. Thì chắc là cái số 3.3 nghe hợp lý hơn 3.1. Because this one is 11 and 9, this is 11 and 5. Take 16 is 5, 2, so 3.3 seems more like it, you know. So A is correct answer. And it took me like 5 minutes. Cái quan trọng là biết được mấy công thức Newton thôi. You have to know the Newtonian formula, okay? Okay. Let's go to 503 now. A canoe floating on the sea rises and falls 7 times in 49 seconds. A wave passes at a speed of 5 meters per second. How long are the waves? Bây giờ một cái cano đây, nó đang trôi lơ lửng trên cái biển. Nó đi lên và nó hạ xuống 7 lần trong 49 giây. Đi lên và hạ xuống 7 lần trong 49 giây. Những cái sóng mà băng qua nó ở cái tốc độ là 5 mét trên giây thì nó hỏi là những cái sóng dài bao nhiêu. So 7 times in 49 seconds. So you mean that one time it rises and falls, it takes 7 seconds, right? Tức là một lần mà nó rise and fall nó sẽ là 49 chia 7 là 7 giây. And the speed of the wave is 5 meters per second. Mình có vận tốc rồi đó, có thời gian rồi đó. You have time and don't have a v already. They ask how long is the wave, so it's the displacement, quãng đường. How much is that? 7 times 5 is. Nhiều cái đơn giản thôi, sometimes it's just that simple. Thì cái wave nó trải qua nó cứ chạy theo một cái đường nữa nha. The wave pass by just like constantly like that. Just pass by constantly like that. Cho nên coi như là chuyển động mà đơn thuần, simple movement. If the wave pass by simple like that, there's no acceleration. Không có, nếu mà cái wave nó cứ đi qua như vậy, đều như vậy, chuyển động đồng đều như vậy thì nó không có gia tốc. Suy ra là quãng đường bằng vận tốc thời gian thôi. So if the wave just pass by like that, no acceleration, so displacement equal to time times velocity. So the answer should be 7 times 5 is 35 meter. Câu D. D is the right answer. Okay, you need to write them down because we need to check the answer at the end, okay? Now let's try 504. Miss Aurel lifts her 37.5 kilogram bike for a distance of 1.3 meter in 5 seconds. The acceleration of free fall is 10 meter per second squared. What is the average power that she develops? Bây giờ một cái cô tên là cô Aurel mới nâng cái xe đạp nặng 7.5 kg của cổ lên một cái khoảng cách là 1.3 m trong 5 giây thì cái gia tốc mà rơi tự do free fall nó là 10 m trên giây bình. Hỏi the average power, tức là nó hỏi về cái công suất á, power, công suất trung bình mà cổ đã thể hiện ra, phát triển ra là bao nhiêu watt, công suất trung bình.
So you know what is the formula for power? Power equal to công suất là bằng work divided by time, right? Nó là công suất thì bằng là công chia cho khoảng thời gian nó áp dụng. Work divided by the time taken, isn't it? So now if you want to find, okay, now you have the time, you have the mass, you have the distance, and you have the g as well. You have to find the w, right? Phải tìm w mới tìm được p. You have to find the w in order to find the p. So what is work then? Công là bằng lực nhân cho quãng đường, right? So work is basically the force that you do something times the displacement, isn't it? Force times displacement divided by t, and force F equal to ma. In this case, mg, right? Mg d divided by t. Now, lực thì bằng ma, F equal to ma, but F also equal to mg in this case, because you have only acceleration of free fall. So we know the mass. We know the mass is 37.5 kilograms times g is 10 times d is 1.3 and t is 5 seconds. So you know that 5 and 10, you have only 2 left, isn't it? And 37.5 times 2, it's 75, I think. Yeah, this is 15 and then, yeah, 75 times 1.3. 75 nhân 1.3. So, you don't know exactly what this one is, right? But the answer should be, I think around 75. The answer should be somewhat around 95 or something, right? Tại vì sao? 1.5 tức là em nhân cái nó cộng 1/2 của nó, thì là 1/2 nó là 37.5 đúng không? Cái này cộng cái số này nó ra được cỡ khoảng 110 á, mà cái này 1.3 thôi, suy là nó có khoảng là 95 gì đó thôi. Because if you times 1.5, it's like times itself and half of that. So it means 37.5 plus 75. It's around 110. But then, this one is time 1.3 only. So the answer should be around 95 something, right? So what's the answer? The answer is E. Because it's the closest number, right? Nó là cái số mà gần nhất với cái này. Đó là cái cách để mà khi em không có máy tính, không được cho xài máy tính, thì có cách nào để đoán được không? So the IMAT is like that. Tại sao người ta không cho xài máy tính? You know why the IMAT is you are not allowed to use calculator? Sorry? Exactly. If you use calculator, it's too easy. And for the IMAT, they want students that have good reasoning skills. Họ muốn những học sinh viên mà có kỹ năng, họ có kỹ năng biện luận logic tốt, nhanh and fast as well. Because as a doctor, you must make very fast, accurate, efficient answers. You are not allowed to use calculator because of that. Nó lọc ra những cái người mà có khả năng suy nghĩ tư duy tốt. Đặc biệt sau này làm bác sĩ, đương nhiên em phải quyết định rất là nhanh chóng. You have to decide very quickly and precisely, và phải chính xác nữa. So, anyway, so 97.5, right? Video. We need to check the answer later, okay? Okay.
Let's move on to 505. 505. A truck accelerates at 5.6 meters per second square from rest for 8 seconds. Calculate the final speed and the distance traveled in 8 seconds. Bây giờ một cái xe tải đi, nó tăng gia tốc, tăng tốc từ 5.6 m/giây, từ cái lúc mà nó nghỉ, tức là 0 m/giây, từ lúc nghỉ cho 8 giây. Nó kêu là tính cái vận tốc, cái tốc độ cuối cùng và cái khoảng cách mà đã đi được trong 8 giây đó. Okay, so what kind of formula would you use? You have acceleration now. Bây giờ có gia tốc này. Sorry? Cái truck, nhưng mà cái truck nó vẫn di chuyển đi tới phía trước thôi, thì em không phải dùng cái công thức Newton bình thường đó. The truck only just move forward, you know. So what formula would you use? They ask for speed. V equal to initial velocity plus gia tốc acceleration times t, right? Okay, because they say from rest, so this one is 0. Từ lúc mà nghỉ ngơi cho nên là vẫn bắt đầu bằng 0. And acceleration is 5.6 times, đây bằng nhiêu? 8 giây, 8 seconds. Okay, so simple math. 8 lần 6 là 48. 8 times 6 is 48. You remember 4. 8 times 5 is 40 plus 4 is 44, right? And you put a dot here. So the answer should be 44.8 something. And that is answer E, right? Well, in order to make sure, let's try to calculate the distance. Để đảm bảo tính luôn distance đi. So what formula would you use for distance? Đơn thuần thôi, bây giờ muốn distance dễ dàng thì làm sao? Distance you can use both formula here, or you can use this formula. Nào cũng được. But I think this one is better, right? Or maybe U T plus F A T squared. And this one is 0 already. So you know distance equal to half. A is 5.6 and T is 8 seconds. So distance should be 64 divided by 2 is 32 times 5.6. No, it's hard. Okay. 32 times 5.6. 6 2 is 12. 3 18. So plus 1 is 19. 5 2 is 10. 5 3 is 15 plus 1 is 16, isn't it? Cộng lại ha. 2 9 7 1 and you put a dot here, isn't it? 179,2. Exactly answer E, right? 179.2 is exactly answer E, isn't it? Khoảng cách, quãng đường, distance nha. Khoảng cách đi được tức là quãng đường đi được. You understand it now? Okay, good. Sương cơ mà. This is only the beginning. You okay? Okay. All good? Okay. S hay D cũng là vậy, là distance. Okay, distance S or D is fine. You have to get used to different formula, different symbols, okay? Phải làm quen với tất cả những cái ký hiệu khác nhau. Okay.
Cái nhân chia này còn nhớ không? Tại vì cái dụ nhân chia này á, nó mặc dù nó nghe rất là cơ bản nhưng mà nó rất là quan trọng nha, để tính được lẻ. This kind of elementary math is actually important because it helps you to calculate quickly things. You say what? Dấu chấm. Bây giờ là tiếng Anh dấu chấm. Okay. In English, it's different. It's instead of comma, it's a dot, period. Okay. All right, good. Let's move on to the next question. 506, please. 506 nè. Which of the following statement is true when a skydiver jumps out of a plane? Những câu nào sau đây là đúng khi mà một cái người mà skydiver là cái người mà lặn trên bầu trời đó, tức là người nhảy trên máy bay xuống á. You know that one, right? Họ nhảy ra khỏi cái máy bay. A. The skydiver leaves the plane and will accelerate until the air resistance is greater than their weight. Cái người skydiver này rời máy bay và sẽ tăng tốc cho đến khi cái lực cản không khí nó lớn hơn cái trọng lượng của người đó, lớn hơn trọng lượng của người đó. What do you think? Nếu là lực cản không khí nó lớn hơn cái trọng lượng của người đó thì liệu người đó còn rơi xuống không? Nó sẽ bay lên chứ không phải bay xuống. If the air resistance is greater than their weight, the person will fly up, not down, right? So A is wrong. B. The skydiver leaves the plane and will accelerate until the air resistance is less than their weight. Người này sẽ tăng tốc cho đến khi cái lực cản không khí nó ít hơn cái trọng lượng của họ. Từ lúc nào lực cản không khí chẳng ít hơn? Nó ít hơn thì người đó mới rơi xuống được, đúng không ạ? Of course, the air resistance is always less than their weight. But this question doesn't make sense, isn't it? Cái câu này nghe không hợp lý right? Tại vì cái người skydiver này rời máy bay và sẽ tăng tốc cho đến khi lực cản không khí nó ít hơn cái trọng lượng của họ. Cái điều mà ít hơn trọng lượng của họ đương nhiên rồi, nhưng mà nó không phải là cái lý do để mà tăng tốc, right? Of course, air resistance will always be less than their weight, but that is not the reason why it accelerates, right? So B is not true. C. The skydiver leaves the plane and will accelerate until the air resistance equals their weight. Người này rời máy bay và sẽ tăng tốc cho đến khi lực cản không khí nó bằng với trọng lượng của họ. Trọng lượng là bằng cái mg đó, mg á. So basically, weight is mg, remember? So if the air resistance equal their weight, would they go down? Nếu mà cái lực cản không khí nó bằng với lại trọng lượng của họ thì liệu cái người đó còn rơi xuống không? They will stay at the same place, right? So C is wrong. D. The skydiver leaves the plane and will accelerate until air resistance equals their weight squared. Người đó rời máy bay và sẽ tăng tốc cho đến khi lực cản không khí nó bằng với lại cái trọng lượng mà bình phương lên. Vô lý. It's nonsense, of course. So this is wrong. E. The skydiver will travel at a constant velocity after leaving the plane. Người skydiver này sẽ di chuyển ở một cái vận tốc mà y nguyên sau khi rời máy bay. Câu này còn vô lý ác nữa. Tại vì đương nhiên rơi sự tự do không bao giờ có chuyện mà vận tốc nó bằng nhau, right? Nó vẫn phải tăng tốc thôi. Of course, when you fall free fall, your velocity will not be constant, of course, because of g, and velocity will keep increasing. So E is wrong as well. So which one is the right answer then? Thật sự mà nói, theo lý thuyết là vận tốc sẽ tăng, nhưng mà nó là không có tính lực cản không khí. Trong thực tế, khi mình bay chiếc máy bay xuống, lúc đầu vận tốc sẽ tăng lên đến một cái mức nào đó mà lực cản không khí nó cản lại thì cái người đó sẽ di chuyển
mà giống kiểu mà bất bất phân rõ, đó là thực tế. In theory, we do not consider air resistance, so the velocity will always keep increasing. But in reality, at first velocity will keep increasing until a point that air resistance is strong enough. The person will start moving slowly but constantly, right? Người ta sẽ chuyển chậm hơn và tốc độ nó constant, nó giữ nguyên, tức là không có gia tốc đó. There's no acceleration by then. So which one? It's C, right? Cho đến khi lực cản không khí bằng với trọng lượng của họ. Tức là sao? The skydiver leaves the plane and will accelerate until the air resistance equal their weight. What does it mean? Nó sẽ gia tốc tăng lên cho tới khi cái lực cản không khí nó bằng với trọng lượng của nó thì nó sẽ di chuyển đồng đều và không gia tốc. Ý nó là vậy. So it means that the skydiver leaves the plane and will accelerate until the point the air resistance equal their weight. The person will move at constant speed, no acceleration. So C is a correct answer. Câu C câu đúng nha. Cho tới khi, the word until here is important. Question 507. A 100-gram apple falls on Isaac's head. You know Isaac Newton's. Trái táo 100 gram rớt lên trên đầu của Isaac Newton. From a height of 220 meters, từ cái độ cao 20 mét. Calculate the apple's momentum before the point of impact. Take G equal to 10 meters square. Tính cái momentum, tức là cái động lượng của trái táo trước cái điểm mà nó chấn động vào cái đầu vòng. Tới lấy G bằng 10 mét trên giây bình. So what is momentum? Momentum, động lượng. So you know momentum is equal to what? Động lực thì là bằng 1/4 mét trên giây bình, nhưng mà động lượng thì bằng là mv thôi nhá. So momentum is basically m times v, right? But what you have here, you don't know v, so you have to find v to find momentum. Phải tìm v để tìm ra được cái momentum. So what is v in this case? You have acceleration now. Trường hợp này mình có gia tốc. So what do you think? Yes, you have to find v. What is that? V squared equal to u squared plus 2gh. Because the apple falls, right? So the initial velocity is 0. Tại vì nó rơi tự do nè. Vận tốc ban đầu là 0. And v equal to square root of this one. G is 10. H is 20 meter. So this one you have 400. You know square root 400 is 20, right? Meters per second, and you take it back here. So mass is 100 grams times 20 should get 2,000, right? Gram, this is meter per second, so gram meter per second. So the answer is D, right? 2 kilogram, so equal to 2,000 grams.
Just a second. Answer D is correct. Câu D là đúng. Okay. You understand this question? Good. Và coi đi coi lại cái câu này nha. Để làm lại nha. You need to rewatch the video and then try to review this question. Okay. What's that? Sorry? Còn công thức thôi. Just have to review the formula and everything else. You'll be fine. What time is it? 11 giờ. Okay, làm. Okay. Let's do 508. Which of the following do all electromagnetic waves all have in common? Những cái nào sau đây thì tất cả các sóng điện từ electron là điện và magnetic là từ. Điều nào sau đây tất cả các sóng điện từ đều có chung với nhau? One, they can travel through a vacuum. What is a vacuum? A vacuum, chân không. A vacuum is when you do not. A vacuum is when you do not have any air at all. Okay? Không có không khí, nó gọi là vacuum. Can they all travel through a vacuum? Các sóng điện từ có đi thông qua chân không được không? Yes, they can. Of course, number one is correct. Nếu mà câu 1 đúng thì mình loại được câu C và D rồi. If number one is correct, answer C and D is out, right? Number 2. Okay, so if you can eliminate number C and D is out. Okay, number 2. They can be reflected. Chúng có thể được phản chiếu hay là reflect. To reflect. We have two words, to reflect and to refract. Khúc xạ và reflect là phản chiếu. Okay, reflect and refract is different, okay? Okay. They can be reflected. Nó có được phản chiếu không? Reflected means like if you touch a surface like this, if you come to something like this, it bounces back at exactly the same angle, right? Nếu mà reflect tức là nó đến ở góc này và nó phản chiếu lại ở cùng một cái góc này luôn. If it will get reflected, this angle should be equal to this angle, isn't it? Refract means the angle here is not the same. Khúc xạ là khi mà cái góc này á, nó sẽ không có bằng với lại nhau. Khúc xạ, refract. Okay, so can it be reflected? Yes. Các sóng điện tử để reflect được nha. So it means that, okay, we cannot eliminate anything more. Câu A, B hoặc là câu E không phải đúng. Okay, look at question number 3. They have the same length. Chúng có cùng cái bước sóng không? Look at electromagnetic waves. You have UV light. You have ultraviolet, cực tím. You have infrared, hồng ngoại. And you have all the other kind of waves. Do they have the same wavelength? Nó có cùng cái bước sóng không? Do they have the same wavelength? Of course not. So number 3 is wrong. So it means answer A and B is out. So the only answer is E, right? Vậy là đúng nhất là còn câu E. Okay, number 4.
They have the same amount of energy. Do they have the same? Nó có cùng cái lượng năng lượng không? Of course not. Because E equal to HF equal to hc divided by lambda, right? And you know lambda is the wavelength. C is the speed of light. Tốc độ ánh sáng. Speed of light. Lambda is wavelength. And h is a Planck constant. Hằng số Planck. Planck constant. Okay, so if they don't have the same wavelength, of course they don't have the same energy, right? Nó không cùng bước sóng thì làm sao mà nó cùng energy được, đúng không? So number 4 is wrong. Number 5, can they be polarized? You know what polar is, right? Polar and non-polar. Polar and non-polar. Phân cực. Phân cực. Okay, so they can be polarized. Chúng có thể được phân cực ra cực dương âm không? Can they be polarized, like negative, positive, something like that? Yes, they can. Answer E is still correct. Câu E vẫn đúng. Okay. Do you understand it? Good. Now, if you don't mind, please go to question 509 now. While I erase the board. Qua câu 509 thì thầy xóa này đã. It's hard to erase this board with this kind of ink, I think. And this is the reason why they invent what's it called? Electric board. Để lý do tại sao người ta phát minh ra bảng điện tử. But it's not easy to use either. Không đâu dễ xài đâu. Okay, 509. A battery with an internal resistance of 0.8 ohm and EMF. So we have the word internal resistant. Internal resistance, what is that? Nó là điện trở bên trong. Điện trở bên trong, internal resistance 0.8 ohm. And EMF, what is EMF? It's electromotive force. Cái lực di chuyển của cái electromotive force, EMF. You know what it is in Vietnamese, right? EMF, cái việc là gì ta? Sorry? Lực di chuyển electron. I don't know, but EMF is 36 volt. Internal resistance 0.8 ohm. Bây giờ qua đến cái điện rồi, this now the electric part. It's used to power a drill with resistance 1 ohm. Wait, is this 1 or what?
Cái này số 1 không ta? Resistance 1 ohm. What is the current in the circuit when the drill is connected to the power supply? Bây giờ một cục pin đi, nó có điện trở bên trong là 0.8 ohm và cái IMAT của nó là 36V, được sử dụng để mà nó vận hành một cái máy đục đó. Sorry, cái máy mà gọi là gì ta? Cái drill là cái what's that? Cái máy đó là máy gì? Máy khoan. Ok, được dùng để mà vận hành cái máy khoan có cái điện trở là 1 ohm mà. Thì giờ nó hỏi cái current là cái dòng điện. So what is the current? What is the current in the circuit? Cái dòng điện trong cái mạch đó là bao nhiêu khi mà cái khoan này được kết nối với lại cái nguồn điện? Okay, so what do you think? Sorry? You know how to do this? Electromotive force, right? Nói chung cục pin bây giờ tôi coi như là điện nó là 36 đi. Let's just say that the voltage is 36. The battery is 0.8 ohm. Thì bây giờ tôi cứ vẽ ra. Just say that you have a battery and you have a drill. Okay. Let's just say that you have a battery which is 36 volts times 6, and inside you have 0.8 ohm. And the resistance of this one is 1 ohm. Thì em cứ tính là phải cộng điện trở tất cả mọi thứ lại xong rồi tính y rồi mà nó thôi. So basically they ask for the current, right? So they ask for the I. The current là cái dòng điện, tức là nó cái I đó, gọi như ampere. I equal to voltage divided by the total resistance, right? Hiệu điện thế chia cho tổng trở. And because this is surely mạch nối tiếp, this is a continuous circuit. Continuous circuit. Or is it a parallel circuit? Mạch nối tiếp hay mạch song song? Is it continuous or parallel circuit? Yes, it's continuous, right? So total resistance equal to this one plus this one. Mạch nối tiếp thì đương nhiên là điện trở nó sẽ bằng hai này cộng nhau thôi. So voltage is 36 volts divided by total resistance 1 plus 1.8. 1 plus 0.8 is 1.8. So what's the answer? 36 chia 18. This would be 20, right? 36 18 thì cách nhau 2 lần, right? 36 and 18, you know it's 2 times, and remember you have a dot here, so it's 20, isn't it? 20 ampere. Answer D. Đáp án D đấy. Câu đầu tiên của điện trở thôi mà. So the first question in electricity.
18 times 2. 2 nhân 8 bằng bao nhiêu? 16. Nhớ 1. 32. 2 cộng 1 là 3. So this one is actually double of this one, right? Or if you want to make it clearer, I can write like this. It's 3.6 times 10, right? Divided by 1.8. And of course this one equal to 2. And this one equal to 20, right? Is it good? Good? Yeah. Okay. Không có vân vấn gì. You don't have any more question? Sure. Okay, 510 đi. 510. Officer Bailey throws a 20-gram dart at a speed of 100 meters per second. Bây giờ ông này ông là một ông sĩ quan, có thể quân đội hay là cảnh sát gì đó. He can be a police officer, I think, or custom officer. Throw a 20-gram dart at a speed of 100 meters per second. Cái ông sĩ quan tên là Bailey này, ông ném một cái dart, tức là một cái giống như là cái phi tiêu á, 20 gram ở tốc độ là 100 m trên giây. It strikes the dartboard and is brought to rest in 10 milliseconds. Nó quánh trúng vô cái bảng cắm phi tiêu á và được đưa đến lúc mà nó ngừng nghỉ và trong 10 milliseconds. You know 10 milliseconds it's một phần, nó là 10 trên 1000 per second. Ở milli mà, remember millisecond. So 10 milliseconds is like 10 out of 1,000 seconds. Hãy tính nói chung là 1% á, second á, or 1 out of 100 seconds. Calculate the average force exerted on the dart by the dartboard. Nó kêu là tính cái lực trung bình được áp dụng lên trên cái phi tiêu bởi cái bảng dartboard đó. Thì đương nhiên là sao? Theo định luật Newton 3 thì khi mà có một lực tác động lên một cái gì đó cũng có một lực phản lực ngược lại và bằng như vậy, đúng không? So according to Newton's third law, whatever force you exerted, there will be a reaction force. Lực phản lại, reaction force, that is equal to that but in the opposite direction, nhưng mà ở một cái hướng đối nghịch nhau, in the opposite direction. So what does it mean now? So what can you do? You have mass and you have speed and you have time, millisecond. You are asked to find the average force exerted on the dart by the dartboard. Yêu cầu là kiếm cái lực trung bình. So F equal to MA. But you don't know, you know M, right? You don't know A, so you have to find A. Mình có M mà mình không có A, mà phải kiếm được cái A đó. Vậy thì mình phải áp cái công thức gì đây để tính A đây? Tính acceleration đây. Cái Newton nãy thôi. Just use a Newton something before. Okay. What is A now? Gia tốc là gì? Sự thay đổi của vận tốc thông qua thời gian. So acceleration is basically just the change in velocity through time.
The change velocity sự thay đổi vận tốc nè, u sau trừ u đầu nè, through time, thông qua thời gian. So basically 20 grams. Oh wait, 20 grams. Có phải đổi đơn vị không ta? You have to change to kilogram, right? So 20 grams is 0.02 kilogram times V because it brought to rest, right? So V after is 0. Được đưa đến lúc mà nó ngừng nghỉ, cho nên V sau sẽ bằng 0. But the first V is 100, isn't it? Meter per second. And time is 10 milliseconds, which is 0.01 second, isn't it? So what do you have here? Hai cái này tiếp theo nhau được nè. You have two left, isn't it? Okay, and this one is ra trừ 200 á. You're gonna have like minus 200 something Newton. But you have to choose answer D anyway. Plus or minus doesn't matter. Trừ hay cộng thì sẽ không quan trọng trường hợp lực đó. So it's 200 Newton, isn't it? Answer D. Nãy giờ câu ra bao nhiêu câu rồi nè? We got answer D a lot actually. Cũng đúng rồi. 200 Newton là cỡ khoảng 20 kg lực. 200 Newton is about 20 kilograms of force. Imagine if you play a game like you know, cái lực ném á, nó không thể nào lên đến 2.000 được đó, vô lý. Nó chỉ có thể là 200 Newton, tức là 20 kg thôi. So if you throw a dart, it cannot be like 2,000 Newton or 200 kilograms of force. So it can only be like 20 kilogram force or 200 Newton, right? Okay, good. So the answer is D. Okay, 511, 511 này. Professor Huang. Of course Chinese, right? No, in Chinese it would be Wang. But I think this one is a Vietnamese name. Professor Huang lifts a 50 kilogram bag through a distance of 0.8 meter in 3 seconds. What average power does she develop to 3 significant figures? Take G equal to 10 meter per second square. Bây giờ giáo sư Hoàng đi nâng một cái túi xách 50 kg lên một cái khoảng cách là 0.7 mét trong 3 giây, thì hỏi là cái average power, cái công suất mà trung bình mà bà này đã thực hiện lên đến 3 con số sigfig, tức là 3 con số mà significant figures là bao nhiêu? Nó cho G bằng 10 đi. Okay, I'll tell you what sigfig means, okay, later. Để thầy sẽ nói cái chuột sigfig sau. Okay, you have mass, you have distance, you have time. So they ask for what? Người ta hỏi gì nè? They ask for power, right? And power equal to work divided by T, right? Công chia cho thời gian. Okay, so what is work then? Thì work thì bằng gì? Công thì bằng lực nhân cho khoảng quãng đường mà nó đi được. So work is force times distance. But what is force now? Force is MA, right? And force is MA
D divided by T. Okay, you have M, you have distance, we have T, but we don't have A. So we have to calculate it. What is A now? Sorry? Sorry? Ah, G, of course, G. We have G now, so we have to use it. Anyway, so P equal to 50 kilograms times 10 meter per second square times distance 0.7 meter divided by times 3 seconds. So what do we have? What? Cái này 7 chục nè. This is no, sorry, this is 7. This is 7. It's gonna be 50 times 7 divided by 3. So this one is 7 lần 5. 350 divided by 3. So it should be equal to 3 is 1. 5 divided by 3 is 1. Nhớ 2. And 20 divided by 3 is 6. Nhớ 2 nó sẽ là 66 gì đó. It's gonna be 116.666 something, right? Rồi bây giờ mới tính được vụ 3 significant nè. Bây giờ cái vụ significant figure, cái luật nó như sau. Số 0 không được tính như là significant figure, con số đáng kể của nó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 là những sigfig, những con số đáng kể. Cho nên loại trừ số 0 ra thôi. So, number 0 is not considered as a significant figure. It means that 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, they are significant figure. So look at this one. This is 1 sigfig, right? 2 sigfig, 3 sigfig. So if they want us to write 3 sigfig, we have to write 117, isn't it? Viết 3 cái sigfig rồi thì mình chỉ lấy 117 thôi. So the answer is A. This one you have to round it up, right, to 7. Cái chỗ này phải round up, phải làm tròn, round it up, phải làm tròn nó lên, round up to 7. So the answer is E, 117. Okay, good. Okay, good. Okay, question 512. Năm 12 nè. We're going quite fast. An electric scooter is traveling at a speed of 30 meters per second and is kept going against a 50 Newton frictional force by a driving force of 300 Newton in the direction of motion. Given that the engine runs at 200 volts, calculate the current in a scooter. Bây giờ cái scooter là cái xe máy á. Thật ra đúng là xe máy về một scooter. Còn cái motorbike là cái xe phân khối lớn. Một cái xe máy điện nó di chuyển ở cái tốc độ là 30 m trên giây và được giữ là nó cứ di chuyển chống lại một cái lực frictional force. What is frictional force? So friction means lực ma sát. Friction is the force that is against the motion. Cái lực mà nó against the motion, nó chống lại cái di chuyển, sự di chuyển. To prevent motion, nó phòng ngừa cái sự di chuyển. Tốc độ là 30 m trên giây và được nó có giữ nó đi di chuyển vậy đó, chống lại một cái lực ma sát là 50 Newton bởi một cái driving force là cái lực mà nó lái là 300 Newton ở cái chiều di chuyển, in the direction of motion, trong cái chiều di chuyển. Cho trước là cái động cơ này nó chạy ở 200V, nó là cho trước cái hiệu điện thế. You know the voltage. Calculate the current in the scooter. Tính cái
Current, what is current? Current. Ampere. Ampere. Current. Cường độ dòng điện. The I. Yes, you are calculate the I, the current. Okay, do that please. Em có làm đi, just do it. I'll wait for you. Câu này thực sự không khó. Just do it. Nếu mà nó nói là bây giờ cái xe này không, nó không nói giảm tốc gì hết, tức là coi như cái xe này di chuyển mà đồng đều nha, chuyển động có vận tốc đều nhau. If there's no mentioning about acceleration whatsoever or increase or decrease in speed, you can assume that the speed is constant. Có thể coi như assume như là cái speed này nó constant, nó giữ nguyên. Okay. Okay, you know how to do this one? Cường độ dòng điện thì bằng là hiệu điện thế chia cho điện trở. Nhưng chúng ta sẽ không biết được điện trở thế này là cái gì. Thật sự là nó có mấy công thức lận, nhiều khi nó không cần đi qua điện trở. There are several formulas that you do not have to go through the resistance, you know. So remember, power equal to voltage times current. Công suất sẽ bằng là voltage, hiệu điện thế, nhân cho intensity, cường độ dòng điện. So there's other, I think the other ones, yeah. So you have to calculate the power now, and power is equal to work done divided by time, right? Và cái power, cái công suất thì nó lại bằng là cái công chia cho tổng số thời gian. But then work moment. You're not given time, right? Không biết được time luôn. You have to find something with F. So work is actually F times D, right? Divided by T. The distance, we don't know the distance now. We don't. Look at this one. We don't know distance. We don't know time. But then distance divided by time is what? Khoảng cách, quãng đường chia thời gian bằng vận tốc. Exactly. Distance divided by time is actually V, velocity. So equal to voltage times I. You see, you don't have to go through these two because we have the V already. Chúng ta có vận tốc rồi. So what do we do? Now, remember that the driving force is 300 Newton. The driving force is 300 Newton against a friction, right? Cái lực mà nó lái là 300 against a friction of 50, chống lại một cái lực friction là 50. Tức là tổng lực sẽ là 250. So the F here has to be 250, right? Times V is 30, right? 30, and voltage is 200 volt. Okay, you calculate the I now. So I equal to moment.
You got it into here? Đến khúc này chưa? Okay, so I equal to 250 250 divided by 200. Okay, now I can rewrite this one. Mấy con số không là bỏ ra nè. Just try to eliminate the zero. You can say it's 25 times 10 times 3 times 10 divided by 2 times 10 times 10, right? 200 là bằng này, 2 nhân 10 nhân 10. So, eliminate. So finally you have 25 times 3 is 75. Divided by 2, what's that? It's 37.5. Answer is... Wait, something wrong. I think something's wrong. Wait, I think something's wrong somehow, I think. The current is good. Anh nghĩ là cái lực mà driving force nó gây ra bởi cái xe thì phải tính dựa vào cái 300 mới đúng nha, mà mình bỏ qua cái 50. I think the driving force is caused by the scooter itself. So you have to use the 300 here, I think. Tại vì cái driving force gây ra bởi cái engine, bởi cái động cơ của xe đó, thì mình phải tính cái y dựa vào cái số 300 đó mới đúng. I think we have to calculate that one according to here, I think. So 300. Đôi khi ta cho dư số để nó tân hỏa mù. Sometimes they give you more than you need just to confuse you. So 300 times 330, 200. So you can see that this is 0, 0, 0, 0. So you have 3 times 30 is 90. Divided by 2 is 45, right? Answer B. Nói chung là nó cho cái số 50 này nhiều khi là mình confuse thôi. Like they give you the frictional force 50 Newton just to confuse you. But in reality, the driving force is caused by the scooter itself. So you have to calculate I according to the driving force. Cái lực mà lái này nó dựa vào cái bản thân cái xe đó, cho nên là mình phải tính cái cường độ dòng điện trong cái xe đó dựa vào cái lực 300 này mới đúng. Okay. So answer B. Ampere. Okay. Let's see now. Number 3. 5. Okay. 513. Which of the following statements about the physical definition of work are correct? Những câu nào sau đây về cái physical definition of work, về cái định nghĩa của công trong vật lý là đúng? 1. Work done equal to force divided by distance. Công thực hiện bằng lực chia cho khoảng cách. Is it true or false? Okay, I'll wait for you. Công thực hiện bằng lực chia cho khoảng cách. Is it true? Nó là lực nhân khoảng cách mới đúng. Its work done is equal to F times D. Times, not division, okay? Not divide. So number 1 is wrong. Có số 1 là sai. So it means A and answer A and D is wrong. Wrong. Tức là loại được con A của D rồi. Number 2. The unit of work is equivalent to kilogram meter per second square. Cái đơn vị của work á, nó sẽ bằng với lại kilogram meter per second square.
So remember that work actually equal to FD, right? And F is MA. So this one is kilogram. This is meter per second square. This is meter, right? So it should be kilogram meter square second square. Cái kilogram ms square minus 2 này nó chỉ áp dụng cái s thôi nha. The kg ms minus 2. The minus 2 here is only for the second, so it is a wrong answer, isn't it? Câu số 2 này là câu sai, tại vì cái s minus 2 này nó chỉ áp dụng với cái s mà thôi. So it should be rewritten like this: kg m2s minus 2, like this. Cái này mới đúng. Correct. Number 3. Work is defined as a force causing displacement of the body upon it which it acts. Công được định nghĩa như là một cái lực nó gây ra cái sự displacement, cái sự mà dịch chuyển của một cái thân thể hay một cái thực thể nào đó mà cái lực nó tác động lên. It's true, right? Number 3 is correct. So only number 3 is correct, right? Answer C is okay. We'll say. Okay, let's move on now. 514. Which of the following statement about kinetic energy is correct? Kinetic or kinetic? Cái nào cũng được. So you have the thing about kinetic or kinetic energy, and we have also something about potential energy. Nó gọi là gì? Thế tiềm năng này, potential. Thế năng. Kinetic means movement, chuyển động. Năng lượng chuyển động và năng lượng từ cái tiềm năng của nó. So kinetic energy and potential energy. Kinetic energy is basically half mv square, right? Một nửa mv bình, half mv square. Potential energy is mgh, mass times gravitational acceleration times height. Khối lượng nhân cho cái gia tốc mà gia tốc trọng trường nhân cho cái độ cao. Now they ask about kinetic energy. 1. It is defined as EK equal to mv squared divided by 2. Correct or not? Câu số 1 là đúng nha. Number 1 is correct. Number 2, the energy of the unit. Nó là the unit là chỉ thị U. U là bắt nguồn, là một cái phụ âm chứ không phải là nguyên âm. Cho nên là the unit. The unit of kinetic energy is equivalent to Pascal meter cube. Pascal meter cube. Check it out. Pascal is pressure, right? So let's say Pascal meter cube. Pascal is pressure. Áp suất thì bằng lực chia cho cái diện tích mà cái lực áp đặt lên. Cái áp lực là bằng cái lực áp đặt lên một cái khoảng không gian nào đó. So pressure is basically the force exerted on a certain area. So force is, pressure is going to force divided by area. So it means that force is Newton divided by area is meters square.
Thì hai cái này nó tùy theo nhau nè, nó còn có mỗi meter thôi. Newton meter. Newton meter. But you know that Nm is basically force times distance, right? It's work. Newton là lực nhân cho quãng đường thì là bằng công chứ không phải là công cũng là năng lượng mà. So this is work, but work is also a kind of energy, right? So it can be true, right? But how do we do this one? Work is also a kind of energy. So công có một năng lượng mà. Work is a kind of energy, so I think number 2 is correct, right? Câu 1, câu 2 đúng rồi. So 1, 2 is correct. So the only answer is E. E. Check number 3. Kinetic energy is equal to the amount of energy needed to decelerate the body in question from its current speed. Decelerate. You know, accelerate là tăng gia tốc. Decelerate là giảm tốc không ạ? Kinetic energy, năng lượng gia tốc, năng lượng động năng thì bằng với lượng năng lượng cần thiết để mà làm giảm cái thực thể mà đang hỏi á, khỏi cái tốc độ hiện tại của nó. Có làm giảm không? Giảm tốc không? Something wrong. Để làm giảm cái tốc độ của cái thực thể mà đang nói tới á, khỏi cái tốc độ thực sự, tốc độ đang hiện có của nó. Động năng là cái năng lượng di chuyển của một cái vật thôi. Kinetic energy is only like how the thing moves, you know, the energy of movement of something. Cái lượng năng lượng cần thiết để mà làm giảm tốc độ của một cái gì đó khỏi cái current speed, nó chính là cái ma sát này. The amount of energy needed to decelerate something from its current speed is basically friction or something else like that. But number 3, it's not certain, isn't it? Có chắc được. Pascal. So which one is the answer then? Say again? Are you sure? Say again? Number 3, you're not so sure, right? Okay, we'll check 514 later, okay? Mình phải coi lại cái câu 514 nha. We need to check 514. Okay, ghi lại đi. We need to check 514 later. What time is it now? Let's see. 49 rồi. Okay, so let's move on to 515. Đến 515 là một nửa vật lý của 1/5 của vật lý đó. We did 15 questions today already. It's 1/5 of physics already. Please read it. Now, in relation to radiation, which of the following statements is false? Nếu mà giờ có liên quan đến phóng xạ đi, thì cái nào câu nào trong đây là đúng? A. Radiation is the emission of energy in the form of waves or particles. Phóng xạ là sự emission, động từ emit, phóng ra. Phóng xạ là sự phóng ra của năng lượng trong cái dạng sóng và hạt. You have the word wave là sóng, particle là cái hạt, tiểu thể hoặc là hạt. So you have the word wave
and particle. Lượng tính sóng hạt ở đường anh đã có. We have a duality. Sự lượng tính sóng hạt. We have a duality of wave. There's a wave and there's a particle. Dual là cả hai. Duality sự lượng tính. Duality of wave and particle, sự lượng tích sóng hạt. Phóng xạ là sự phóng thích năng lượng trong dạng sóng và hạt. It's true, right? Of course. Number B. Radiation can be either ionizing or non-ionizing. Phóng xạ có thể là phóng xạ gây ion hóa hoặc không ion, mang tới ion hóa, hoặc là không gây ion hóa. Nó có phóng xạ gì nữa nha, chứ phải cái nào. Like basically we have ultraviolet radiation, phóng xạ mà UV. We have infrared radiation. Infrared là hồng ngoại radiation. We have X-ray, we have microwave, we have any kind of waves. Không phải cái nào nó cũng gây ra ion hóa đâu. Not everything is ionizing. So some is non-ionizing as well. So B is true, very good. C, gamma radiation has very high energy. Năng lượng gamma, tia gamma thì có cái năng lượng rất là cao. Is it true? Nhớ một điều đi. Bây giờ gamma là cái tia mà nó xuyên thủng, rất có khả năng xuyên thủng qua các mọi thứ rất là tốt, tức là cái năng lượng của nó cũng cao. So remember something, gamma energy, gamma radiation can penetrate, xuyên thủng, or pierce, xuyên thủng qua gì đó, can pierce or penetrate objects very well. So it means they have a very high energy, isn't it? So C is true. D, alpha radiation, alpha, it's of higher energy than beta radiation. Beta là có electron âm và dương, right? Alpha là helium 24. So alpha is helium 42. Beta radiation is electron positive or electron negative. So D, có cao năng lượng không? Thực tế là nó là gì? Okay, we don't know exactly if it's higher energy or not, right? So try E. X-ray are an example of wave radiation. Tia X là một cái ví dụ của cái phóng xạ sóng. Of course it's wave, right? So E is true. So D is false. Very good. There you go. Câu đề sẽ sai thì loại trừ đó. Okay, 516. In relation to the physical definition of half-life. Bây giờ toàn là kiến thức không ạ? So what is half-life? Chu kỳ bán rã. Chu kỳ bán rã là sao? Đó là khoảng thời gian cần thiết để mà một nửa cái số chất phóng xạ ban đầu nó biến mất. Half-life is basically the time required for half of the original substance to disappear. Okay. Okay. Which of the statement is correct? Câu nào trong đây là đúng nè? Number one, in radioactive decay, the half-life is independent of atom type and isotope. Bây giờ nói về hai radioactive decay đi. Radioactive decay. Decay là phân rã này.
phân rã phóng xạ. In radioactive decay, the half-life is independent of atom type and isotopes. Trong phân hạch đi, nó gọi là phân hạch, phân rã phóng xạ. Cái chu kỳ bán rã nó không phụ thuộc vào cái loại nguyên tử hay là cái đồng vị nào. True or false? Không phụ thuộc vào loại nguyên tử hay là đồng vị nào. Đừng nhớ sai rồi. Of course, isotope matters. Đồng vị nào quan trọng nhất? Tại vì đương nhiên có đồng vị phóng xạ, có đồng vị không phóng xạ. Và những đồng vị phóng xạ khác nhau nó sẽ có half-life khác nhau đó nha. Của cùng nguyên tố. So if you have isotopes, some of them are radioactive, some of them is not. And also, it depends on what isotopes they are. The half-life is different, right? Okay? So of course, it does depend. So number one is false. Một là sai. Number two, half-life is defined as the time required for exactly half of the entities to decay. Cái chu kỳ bán rã được xác định như là cái thời gian cần thiết cho chính xác một nửa cái thực thể đó nó phân hủy. True, very good. Number three, half-life applies to situations of both exponential and non-exponential decay. So what is exponent? Hàm mũ á, nó theo cái kiểu mà nó đi lên theo một pha đường thẳng là hàm mũ á. Exponents. Okay, number three. Chu kỳ bán rã nó áp dụng cho những cái tình huống mà nó có phân rã theo kiểu mà hàm mũ hay là không phải hàm mũ, tức là linear. So it's not exponential, it can be linear, I think. Okay, so you know that it's gonna be like this. Nó đi theo kiểu như này. So first you have 100, right? This is 50. This is 0. So after half-life, let's just say that. Okay, nó đi theo kiểu như này. So at first you have 100. After some time you have 50, right? And after some time you have 25 of that. And after some time you have 12.5 of that. And after some time you have half of that again. Theo kiểu như này. Nó là exponential nha. This is exponential. But does half-life apply to situation where it's non-exponential? Nó áp dụng với tình huống mà nó không phải là kiểu hàm mũ nha. Nó chỉ có thể là exponential là thôi. Tại cái công thức của half-life là gì? What's half-life formula? Do you remember? Okay, we will go through that. But what's that? Nó chỉ có exponential thôi. I think only exponential. So 3 is false. So what do we have? Only number 2, right? So answer B is correct, isn't it? Okay, we need to check this one later, okay? Phải coi lại cái câu 56 này một lần nữa. Okay. What time? Oh, it's 12 already. Okay, it's 12 already. I think you're tired now. And so do I. Okay. I'm also tired too, so. Okay. Ghi lại đi, lần sau học từ câu 5-17. Okay, we'll end the video here, I guess. Right. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.